Hello, chào mừng tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh Ngành May Mặc của mình nha. Thì cái video này ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho tất cả anh chị em cái cách chỉnh từ A tới Z, cái cách chỉnh mà răng cưa hay còn gọi là bàn lừa của máy dứt sổ ha. Thì mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em chỉnh những loại vải mỏng nè, một lớp nè, hoặc là những cái loại vải dày, vải thun dày hơn, hoặc là những cái loại vải kaki, hoặc là mai anh chị em mai qua những cái đoạn lên dốc hoặc là xuống dốc thì máy mình nó sẽ bị rị vải lại, và nó như là nó dậm chân tại chỗ, nó không có lướt vải mình đi. Hoặc là những cái loại vải mỏng thì mặt vải của mình nó sẽ bị nhăn, hoặc là khi mà anh chị em chỉnh cái răng cưa không đúng thì cái mặt vải của mình nó sẽ bị cà vải. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn chi tiết cái cách chỉnh răng cưa như thế nào là chuẩn, và chỉnh vải mỏng như thế nào, và mình chỉnh những loại vải dày như thế nào để cho lên dốc hoặc là xuống dốc nè, hoặc là qua những cái đoạn vải dày nè, thì máy mình nó được lướt đi ha. Thì trước khi mình hướng dẫn anh chị em chỉnh thì mình sẽ chạy qua một lớp vải mỏng và mai qua những cái đoạn vải dày cho anh chị em xem cái máy mình nó như thế nào, và mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh nha. Thì đây là một lớp vải KT rất là mỏng nha anh chị em ha. Mình chạy một lớp. Thì máy mình nè, một lớp thì mai nó rất là ok, không có bị nhăn hoặc là bị cà vải nha anh chị em ha. Thì tiếp theo là mình sẽ mai trên đoạn vải dày hơn, đó là vải thun. Thì mình ở đây là 3 lớp vải nè mọi người, thì mình sẽ mai cho nó qua cái đoạn dày là 9 lớp. Thì ở đây là 3 lớp thì mình gấp lại làm 3 nhân 3 là 9 nha. Thì mình sẽ mai qua cái đoạn lên dốc hoặc xuống dốc này cho anh chị em xem cái răng cưa của mình nó có đẩy được hay không nha anh chị em ha. Đây, thì vừa rồi mình đã vừa mai qua một cái đoạn vải khá là dày, rất là dày luôn, 9 lớp vải nha mọi người, rất là 3 với 3 là 9. Thì mai lên dốc hoặc là xuống dốc nó rất là ok, mà nó không có bị nhặt chỉ hoặc là nó bị gị vải lại, anh đứng tại chỗ. Thì bây giờ mình sẽ tháo máy ra để hướng dẫn cho anh chị em chi tiết cái cách chỉnh cầu răng cưa như thế nào là chuẩn. Thì bây giờ mình sẽ tháo hai cái cầu răng cưa này ra để hướng dẫn cho anh chị em cái cách chỉnh như thế nào là chuẩn. Thì bây giờ ở đây nó có một cái con ốc nè, đó, anh chị em nới con ốc này ra, dặn mở con ốc này ra. Thì bây giờ mình sẽ lấy cái răng cưa ra luôn để hướng dẫn cho anh chị em cái cách tháo hoặc là gắn lại cái răng cưa, hay là còn gọi là bàn lừa đó anh chị em ha. Thì đây mình đã tháo được một cái răng cưa ở phía trước, đây là gọi là cầu trước. Thì răng cưa máy dứt sổ nó sẽ có hai cái nha, răng cưa ở phía trước và răng cưa ở phía sau. Thì răng cưa ở phía sau thì là con ốc ngay đây nha anh chị em ha. Thì bây giờ mình sẽ tháo nó ra để lấy ra cho anh chị em xem, để anh chị em biết cái con ốc nào mà anh chị em chỉnh. Đây là cái con ốc để chỉnh răng cưa cao thấp nha anh chị em ha, hoặc là anh chị em có thể gỡ nó ra luôn. Thì bây giờ mình sẽ lấy ra cho anh chị em xem. Mình chỉ dặn con ốc này ra, mình sẽ lấy được cái răng cưa ra ngoài nha anh chị em ha. Đấy. Thì đây, thì bây giờ mình sẽ gắn lại nha mọi người. Thì mình chỉ tháo ra để cho anh chị em dễ hình dung và anh chị em có thể nhìn được và mình biết mình chỉnh như thế nào. Đây, khi mà mình nâng lên hoặc đẩy xuống thì cái răng cưa mình nó sẽ cao thấp. Thì bây giờ mình sẽ gắn lại để cho anh chị hướng dẫn anh chị em chỉnh cao thấp như thế nào là nó chuẩn, và cũng như là chỉnh mỏng, chỉnh dày như thế nào. Thì mình chỉnh thì mình sẽ nới ra nè anh chị em ha, và mình sẽ xịt lên, đẩy cao lên nè, đó, hoặc là đẩy xuống thì nó sẽ làm cho răng cưa mình nó cao thấp. Thì tiếp theo là mình sẽ gắn lại cái cầu răng cưa ở phía trước này vào luôn nha anh chị em ha. Rồi, thì bây giờ là hai cái răng cưa mình nó cao thấp tùm lum hết, mình không biết chỉnh nó nằm ở đâu là nó chuẩn. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em cái cách chỉnh chiều cao của răng cưa nha. Thì để chỉnh chiều cao được thì mình phải có cái mặt nguyệt để mình canh. Thì bây giờ mình sẽ gắn vào cái mặt nguyệt lại để hướng dẫn anh chị em canh cái chiều cao của cái răng cưa. Thì khi mà mình canh cái chiều cao của răng cưa đó anh chị em ha, thì mình sẽ cho kim đi lên tận cùng, có nghĩa là mình quay theo chiều máy chạy cho kim đi lên tận cùng nè. Đó, kim mình lên tận cùng. Thì lúc này mình sẽ chỉnh cái chiều cao của răng cưa. Thì mình sẽ chỉnh cho cái chiều cao, mình sẽ nới lỏng cái con ốc này ra và mình đẩy cái cầu răng cưa lên. Anh chị em đẩy cái cầu răng cưa lên. Đây.
Đó, cái răng cưa của mình đã đi lên nè, có nghĩa là khi kim lên tận cùng nè, khi hai cái kim lên tận cùng thì cái mặt nguyệt này nó cũng trồi lên, nó cũng cao hơn so với cái mặt nguyệt nè. Mặt nguyệt là cái mặt này và cái răng cưa là cái răng này, thì nó sẽ cao hơn với cái mặt nguyệt của mình là 1 ly đến 1 ly mốt là chuẩn. Còn đối với thì anh chị em mai mỏng á, mai những loại hàng mỏng á, thì anh chị em nên chỉnh như vậy, chỉnh về chuẩn. Còn đối với hàng dày á, anh chị em có thể chỉnh lên khoảng tầm 1 ly đến 1 ly rưỡi tùy hàng nha anh chị em ha. Thì đây là khi mà anh chị em mai mỏng thì anh chị em sẽ canh cho cái bàn lừa mình nè, nó lên cao khoảng 1 ly là ok. Có nghĩa là cái bàn lừa này nó trồi lên, khi mà kim lên tận cùng nè, kim lên quay lên tận cùng thì cái răng cưa này nó sẽ cao hơn cái mặt nguyệt của mình là khoảng 1 ly. Thì như vậy là ok. Thì khi mà anh chị em chỉnh cho nó cao hơn 1 ly á, thì anh chị em sẽ siết cái con ốc này lại là ok. Thì như vậy mình đã vừa chỉnh xong được một cái cầu răng cưa ở phía trước. Thì như vậy nè, khi kim lao lên nè anh chị em ha, thì cái răng cưa mình cũng lao lên trên khỏi mặt nguyệt là 1 ly là chuẩn. Là đây là cái độ chuẩn khi mà anh chị em chỉnh cái chiều cao của răng cưa. Tiếp theo là mình sẽ cũng chỉnh cái răng cưa ở phía trong y chang như vậy luôn anh chị em ha. Thì còn cái cầu răng cưa ở phía sau mình cũng chỉnh y chang như vậy luôn, cũng chỉnh cho nó lên. Bây giờ mình sẽ nới ốc ra và mình đẩy cho cầu răng cưa đi lên. Đấy, đó thì bây giờ là cái cầu răng cưa mình sẽ, thì khi mà mình chỉnh cầu răng cưa á, đối với vải mỏng nha anh chị em ha, thì cái cầu răng cưa ở phía trước như thế nào thì hai cái cầu nó phải bằng nhau. Thì mình chỉnh, ví dụ như ở cái cầu răng cưa trước là cái độ cao của nó là 1 ly, thì cái cầu răng cưa ở phía sau nó cũng phải bằng nhau, bằng 1 ly luôn, nó phải cao bằng nhau. Còn nếu mà khi mà anh chị em may vải mỏng á, mà anh chị em mà chỉnh cho nó một trong hai này, thằng này có thằng nào nó bị lệch thì nó sẽ dễ dẫn tới cái hiện tượng là bị rút vải nha anh chị em ha. Thì do là cái chân vịt mình khi gắn vào thì nó sẽ không tiếp xúc đều với cái răng cưa, có chỗ cao chỗ thấp, thì như vậy vải mình nó sẽ lùa, nó không có đều, nó làm cho vải mình nó bị rút. Thì khi mà anh chị em may vải mỏng á, thì tuyệt đối mình chỉnh cho hai cái cầu răng cưa này nó phải bằng nhau. Thì mình chỉnh bằng nhau như thế nào thì bây giờ nè, anh chị em quay nha, cho khi mà tới kim cái bàn lừa mà nó hợp xuống nè, thì bây giờ anh chị em sẽ lấy tay mà mình chà ngang qua. Thì cái cầu trước nó phẳng thì cái cầu ở phía sau nó cũng phải phẳng, nó không có được thằng nào cao hơn thằng nào. Thì mình cố gắng mình chỉnh cho hai cầu này nó bằng, hai cầu răng cưa trước sau thì nó bằng y chang nhau. Thì đối với những loại vải mỏng thì mình cần chỉnh như thế. Khi mà anh chị em may vải mỏng thì anh chị em nên chỉnh như vậy nha, chỉnh cho hai cái cầu răng cưa mình nè nó phải trùng nhau và nó cao bằng nhau, không có nào cao hơn nào hết. Thì khi mà mình đặt cái chân vịt vào á, thì chân vịt mình nó sẽ sát vào hai cái răng cưa và nó sẽ không có làm cho cầu trước hay là cầu sau nó làm cho rút vải. Khi mà có một cầu nào thấp hơn hoặc là cao hơn thì nó làm cho vải mình bị nhăn hoặc là bị rút. Thì khi mà anh chị em may vải mỏng á, thì anh chị em nên chú ý tới cái độ nén của chân vịt. Độ nén của chân vịt là cái áp lực đó mọi người, đè xuống cái chân vịt nó có nặng hay không. Nếu anh chị em may những cái loại vải mỏng nè, một lớp nè, thì anh chị em nên chỉnh cho cái độ độ nén của chân vịt mình nó vừa phải thôi, nó không nặng quá. Nếu nặng quá thì nó sẽ dễ làm cho vải mình nó bị cà, bị xước, rách vải nha. Đây là khi mà anh chị em may vải mỏng thì anh chị em chỉnh vừa phải thôi, nhẹ, mình lấy ngón tay này mình nhấc lên được là ok. Đó, đừng có nặng quá, nếu nặng quá thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị cà vải, rách vải nha anh chị em ha. Một lớp này nó rất là mỏng thì mình phải cần chỉnh cho nó vừa phải thôi. Rồi thì tiếp theo là mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em cái cách chỉnh vải dày. Những cái loại vải lên dày xuống mỏng nè, lên dốc hoặc là xuống dốc nè, anh chị em may nó cảm thấy nó bị rị vải lại hoặc là vải nó không đi, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh. Thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em chỉnh cái cầu răng cưa khi mà mình may những loại vải dày nè, may qua lên dày xuống mỏng nè, lên dốc hoặc là xuống dốc nè. Thì để chỉnh cho máy mình nó may dày được tốt á, thì mình sẽ chỉnh cái chiều cao răng cưa này nó cao lên, cao lên hơn bình thường. Thì bình thường của nó là 1 ly, thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho nó cái chiều cao của nó lên khoảng là 1 ly 2 đến 1 ly 3 nha anh chị em ha. Chiều cao của nó mình sẽ tăng lên và mình sẽ chỉnh cái cầu răng cưa trước nè. Khi mà anh chị em mà muốn cho cái máy mình nó lên dốc tốt á, lên dốc hoặc là xuống dốc tốt á, thì mình sẽ chỉnh cho cái cầu răng cưa trước này nó cao hơn là cái cầu răng cưa ở phía sau. Thì bây giờ mình cũng chỉnh y chang như vậy.
mình sẽ quay kim lên tận cùng nè. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình chỉnh cái răng cưa. Khi mà mình may giày thì mình sẽ đẩy cái răng cưa mình lên cao hơn bình thường, lên một chút thôi, có nghĩa là khoảng 2 ly, 2 gem chứ, có nghĩa là bình thường là 1 ly thì bây giờ là sẽ là 1 ly 2 hoặc là 1 ly 3, nó cao hơn bình thường. Và cái cầu răng cưa trước này nó sẽ cao hơn là cái cầu răng cưa ở phía sau, thì mình sẽ chỉnh như vậy. Đây, thì bây giờ nè mình sẽ đã nới cho cái cầu răng cưa trước này nó lên một tí xíu rồi nè, có nghĩa là nó cao hơn bình thường. Thì cái cầu răng cưa ở phía sau mình cũng sẽ nâng lên luôn, nhưng mà mình sẽ nâng cho nó thấp hơn cái cầu răng cưa ở phía trước nha anh chị em ha. Mình cũng nâng lên, nhưng mà mình sẽ nâng cho nó thấp hơn một tí xíu, mình cũng nâng lên. Đó, mình sẽ cũng nâng lên cái cầu răng cưa ở phía sau lên một tí xíu, để cho khi mà may hàng dày á thì nó cấu nó bám vải tốt hơn và nó cấu vải đi được lướt hơn. Và cái quan trọng là mình sẽ chỉnh cho hai cầu răng cưa này nó sẽ lệch nhau. Khi mà mình may những cái đoạn vải dày lên dốc hoặc là xuống dốc thì mình sẽ chỉnh cho cái cầu răng cưa trước này nè, nó chênh lệch với cái cầu răng cưa sau là nó sẽ cao hơn tầm một tí xíu thôi nha anh chị em ha. Đừng có cao nhiều quá cũng không tốt, mình chỉ cần chỉnh cho nó cao hơn một tí xíu thôi. Đó, thì bây giờ nè, khi mà cầu răng cưa ở phía sau nó hợp xuống nè, nhưng mà cái cầu răng cưa ở phía trước nó vẫn còn trồi lên một tí xíu. Ở đây là nó bằng nè, còn ở đây là nó hơi trồi lên một tí xíu, nó cao lên một tí xíu nha anh chị em ha. Đó, cao trên ví dụ như cái cầu răng cưa ở phía sau là 1 ly 2 thì cái cầu răng cưa ở phía trước có anh chị em có thể chỉnh tầm 1 ly 3 đến 1 ly 4, có nghĩa là nó sẽ cao hơn cái cầu răng cưa ở phía sau, để cho khi mà may qua những cái đoạn vải lên dốc hoặc xuống dốc nè, thì cái cầu răng cưa ở phía trước này nè nó sẽ đẩy vải tốt hơn, và nó làm cho không có bị rị vải lại ở ngay khúc giữa này. Thì tiếp theo khi mà anh chị em may vải dày á, hoặc là may qua những cái đoạn vải dày á, thì anh chị em nên đè cái chân vịt mình nó xuống nặng hơn bình thường một tí xíu. Ví dụ như vải mỏng á, thì mình sẽ chỉnh cho nó cái độ nâng chân vịt này nó nhẹ thôi. Còn đối với những loại vải dày thì mình sẽ siết cái này nè, cái áp lực của chân vịt nó nặng xuống một tí xíu, để cho cái chân vịt mình nó bám sát vào. Và những cái loại vải dày thì mình cần chỉnh cho cái áp lực chân vịt mình nè, nó đè nặng xuống cái răng cưa và nó sẽ đẩy vải tốt hơn. Còn nếu mà nó lỏng quá, anh chị em mà chỉnh cho nó nhẹ cái chân vịt mình nó quá nhẹ thì may vải dày thì nó rất là dễ bị rị vải lại và nó không có lướt đi nha anh chị em ha. Thì mình cần chỉnh cho khi mà mình may vải dày á, thì mình cần chỉnh cái độ nặng chân vịt mình nè, đè xuống hơn so với là vải mỏng hơn một tí xíu, để cho nó cái chân vịt mình nó được đè nặng xuống cái mặt vải của những loại vải dày và lướt đi tốt hơn nha anh chị em ha. Thì khi mà cái răng cưa của mình nó bị cạ vào mặt nguyệt hoặc là nó bị chạm với nhau, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái răng cưa tới lui. Thì anh chị em sẽ mở cái nắp đít ở phía sau máy ra như thế này. Bây giờ mình sẽ mở ra để hướng dẫn anh chị em chỉnh cái độ tới lui của cái răng cưa nha. Đây, bây giờ mình sẽ mở hai con ốc này ra, mở cái nắp đít này ra. Thì bây giờ mình đã mở ra hết rồi, mình chỉ chừa hai con thôi để mình làm cho nó nhanh. Anh chị em mở cái nắp đít ở phía sau ra. Thì cái này là mình chỉnh cái độ tới lui của răng cưa nha anh chị em ha. Thì ở phía bên trong nè, thì ở phía bên trong đây nó sẽ có một cái con ốc lục giác 5 ly. Thì anh chị em chỉ cần mà mở nó ra và mình xoay thì mình sẽ chỉnh được cái độ tới lui của răng cưa. Thì bây giờ mình sẽ xoay lên trên cái răng cưa cho anh chị em xem nè. Đây nè anh chị em ha. Thì khi mình mở con ốc này ra mình xoay thì cái răng cưa nó sẽ đi nó tiến tới hoặc lùi lại. Đây, anh chị em cứ mở con ốc này ra và anh chị em chỉnh. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái độ tới lui này cho nó chuẩn nha. Thì khi mà bây giờ nè, thì bây giờ mình đã nới con ốc lỏng ở phía sau ra nè anh chị em ha. Thì bây giờ mình sẽ xoay được, xoay lên xoay xuống thì cái răng cưa của mình nó sẽ tới lui được. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho cái răng cưa của mình nó không có chạm vào cái khi mà răng cưa của mình nó bị cạ vào mặt nguyệt. Thì mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh về chuẩn nha. Thì trước tiên khi mình muốn chỉnh cái độ răng cưa tới lui này nó về chuẩn á, thì anh chị em phải cần chỉnh cho cái máy mình nó thưa ra hết cỡ nha anh chị em ha. Đó, anh chị em xoay cho cái máy mình nó thưa ra hết cỡ, cho máy mình nó chạy thưa chỉ nó thưa ra đó. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu chỉnh vào cái răng cưa nè.
Đây mình sẽ zoom gần lại để cho hướng dẫn anh chị em cách chỉnh. Đây đó, thì bây giờ nè, thì bây giờ mình sẽ xoay cho máy nó chạy đó. Bây giờ mình siết nhẹ lại và mình quay cho cái hành trình của cái bước đi nè. Thì cái hành trình của nó bước đi thì anh chị em canh vào cái răng cưa ở phía trong cùng này nè. Ví dụ như cái độ hở giữa cái mặt nguyệt và cái răng cưa ở phía trong này nó là bao nhiêu ly, thì cái ở phía sau nó cũng y chang như vậy. Còn bây giờ là cái ở phía sau, cái răng cưa ở phía sau của mình nè, nó sát với cái mặt nguyệt quá, nhưng mà cái ở phía trước mình nè nó còn hở khá là nhiều. Thì bây giờ mình sẽ nhích cho cái răng cưa của mình nè, nó đi lên trên một tí, để cho cái hành trình mình nó đi nó nằm giữa ở cái mặt nguyệt, nó không có bị đá vào cái thằng ở phía sau hoặc là bị đá vào cái thằng ở phía trước đó. Bây giờ mình sẽ nhích lên một tí xíu nữa cho nó đi lên, tiến lên một tí xíu nữa. Cái này nó hơi bị lùi ra phía sau quá. Đấy, mình nhích lên một tí, lên trên một tí xíu nữa. Đấy. Rồi. Đó, thì cái độ hở ở giữa cái mặt nguyệt ở phía trên này so với cái răng cưa ở bao nhiêu thì mình sẽ chỉnh cho nó nằm ở khoảng giữa cái mặt nguyệt, nó không đá vào ở phía bên trên và nó cũng không đá ở phía bên dưới là ok. Thì cái cầu răng cưa ở phía trước nó cũng y chang như vậy đó anh chị em ha. Nó cũng có con ốc nằm ở bên trong đây, nhưng mà mình phải cần tháo ra, bung cái nắp máy này ra mình mới chỉnh được. Thì nó ở bên trong nó cũng có một cái con ốc y chang như vậy đó. Anh chị em chỉ cần mở ra và anh chị em vặn và anh chị em xoay cho cái răng cưa của mình nó không có cạ vào mặt nguyệt là được đó. Thì như vậy mình đã vừa hướng dẫn cho anh chị em xong rồi đó. Thì vừa rồi mình đã vừa hướng dẫn cho anh chị em cái cách chỉnh răng cưa cao thấp tới lui như thế nào để mình may những loại vải mỏng nè, may và những loại vải dày nè. Thì anh chị em có những câu hỏi hoặc những cái thắc mắc nào thì hãy comment ở phía dưới nha. Thì anh chị em thấy video hay và hữu ích nhớ like video và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây. Chúc tất cả anh chị em thành công. Bye bye, hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.